Thành phố Cần Thơ, một thành phố trẻ, xinh đẹp và thơ mộng nằm bên bờ dòng sông Hậu. Là thủ phủ của miền Tây Nam Bộ. Nơi đây có nhiều điểm du lịch và khám phá, thu hút du khách cả trong lẫn ngoài nước. Người dân Cần Thơ chân chất, thật thà và hiếu khách luôn đón chào du khách đến du lịch và khám phá. Một trong những điểm thu hút du khách đó là nhà cổ Bình Thủy. Xin mời quý vị cùng tôi khám phá vẻ đẹp huyền bí của ngôi nhà này nhé. Vào thế kỷ 18, phía tây nam sông Cần Thơ là vùng đất phù sa. Đây là nơi thu hút người dân đổ về chọn làm nơi an cư lạc nghiệp. Trong số đó có gia đình họ Dương. Tính đến nay gia tộc này đã trải qua 6 thế hệ. Trong đó đời thứ 3 là ông Dương Văn Vị, cũng chính là người quyết định chọn vùng đất Bình Thủy làm nơi xây dựng cơ nghiệp. Vào năm 1870, ông Dương Văn Vị xây dựng ngôi nhà bằng vật liệu gỗ, mái lợp ngói. Sau khi được đưa vào sử dụng khoảng thời gian 30 năm thì ngôi nhà này được ông Dương Văn Vị thiết kế và xây dựng lại. Đến năm 1904 ông Vị mất. Con trai út của ông là ông Dương Trấn Kỳ tiếp tục công việc xây dựng cho đến năm 1911 ngôi nhà mới được hoàn thiện. Được biết ông Kỳ lúc bấy giờ là một thương gia giàu có. Bản thân ông thích tìm tòi cái mới lạ nhất là về kiến trúc và nghệ thuật. Thời điểm đó trào lưu phương Tây đang thịnh hành nên ông Dương Trấn Kỳ liền xây dựng ngôi nhà này theo kiến trúc châu Âu. Ngôi nhà sau khi hoàn thành mang dáng dấp hình khối, có kiến trúc độc đáo, vừa mang nét cổ kính trang nghiêm vừa thể hiện tính phóng khoáng và trang nhã. Vào những năm 1980, hậu duệ đời thứ 5 của gia tộc họ Dương là ông Dương Văn Ngôn là người có thú chơi cây kiểng. Đã sưu tầm nhiều giống lan quý về trồng trong vườn tạo thành tổng thể nhà cổ Bình Thủy và tồn tại cho đến ngày nay. Nhà cổ Bình Thủy là một trong những công trình có kiến trúc cổ hiếm hoi còn khá nguyên vẹn ở thành phố Cần Thơ, có tuổi thọ gần 150 năm. Đây là điểm du lịch hứa hẹn sẽ mang lại cho du khách những trải nghiệm thú vị. Kiến trúc nhà cổ Bình Thủy mang đậm dấu ấn Đông Tây. Đây là ngôi nhà phá vỡ quy tắc nhà ba gian truyền thống quen thuộc ở miền Tây. Ngôi nhà có diện tích khoảng 6.000 m², được thiết kế 5 gian. Dãy hàng rào cổng được thiết kế với hàng rào bằng sắt chắn ngang có các cột bê tông làm trụ chính. Nhìn sơ qua thì có rất nhiều người sẽ lầm tưởng đây là hàng rào của một ngôi nhà hiện đại. Vào bên trong du khách sẽ nhìn thấy cổng tam quan được xây dựng theo kiến trúc của người Hoa. Cổng tam quan có 4 cột lớn, 2 cột bằng bê tông và 2 cột bằng gỗ. Cửa cổng được làm bằng gỗ, mái lợp ngói men màu xanh. Phía trên còn trang trí nhiều hình thù sống động như kỳ lân, cá vàng, hoa lá. Đặc biệt ở đây còn gắn 2 bảng hiệu lớn. Một bằng tiếng Hoa là Phước An Hiệu, một bằng tiếng Việt là phù thờ họ Dương. Khoảng sân phía trước ngôi nhà cổ được lót bằng gạch tàu. Ở góc bên trái sân ông Dương Trấn Kỳ còn xây dựng một ngôi miếu nhỏ để thờ thổ thần. Đường dẫn vào gian nhà chính là 2 lối cầu thang màu vàng nổi bật uốn lượn duyên dáng và đẹp mắt. Từ bên ngoài nhìn vào ngôi nhà được xây dựng trên nền móng khá cao ráo, sở dĩ ngôi nhà này được thiết kế cao hơn những ngôi nhà khác là để tránh ngập nước ở vùng đất miền Tây xưa. Trong quá trình xây dựng gian nhà chính, chủ nhân ngôi nhà đã cho lót một lớp muối hột dày khoảng 10 cm dưới nền gạch bông. Việc lót muối dưới nền nhà nhằm mục đích xua đuổi côn trùng, mang lại sự thông thoáng, vừa tránh được những tà vật xâm hại theo quan niệm phong thủy. Cửa gỗ nhà cổ Bình Thủy được thiết kế theo phong cách nghệ thuật hiện đại. Trong gian nhà chính có 3 bộ bàn ghế trông rất lộng lẫy, một bộ để tiếp khách, một bộ dành riêng cho gia đình ăn cơm và một bộ để dùng trò chuyện. Căn nhà có tổng cộng 24 cây xà được làm bằng gỗ căm xe. Bên phải gian nhà từ ngoài vào có 2 bộ bình bông lớn, trên là những tấm bằng khen treo rất ngay ngắn. Bên trái là những tấm ảnh lưu niệm từ đoàn làm phim.
Chính giữa nhà là gian bàn thờ, được bố trí theo truyền thống của người dân Nam Bộ, được bố trí rất tinh tế và trang nghiêm. Toàn bộ những nét điêu khắc của ngôi nhà đều được lấy những hình tượng, những con vật mang đến sự hưng thịnh cho gia chủ, như dơi, chim công, tôm, cua, rồng, phượng. Sở hữu lối kiến trúc Tây Âu đầy tinh tế, nhà cổ Bình Thủy ngày càng nổi tiếng thu hút đông đảo khách du lịch tìm đến khám phá. Tuy nhiên một trong những yếu tố góp phần làm nên sự thu hút của ngôi nhà cổ này chắc có lẽ nằm ở câu chuyện bí ẩn lá bùa phong thủy. Nhiều người cho rằng đòn rong hay ở đâu đó trong căn nhà cổ này có một lá bùa lỗ ban phong thủy. Gia tộc họ Dương tin rằng lá bùa phong thủy này đã giúp họ có được cơ nghiệp giàu có và hưng thịnh suốt một khoảng thời gian dài. Họ Dương làm ăn khấm khá, là một trong những gia tộc giàu có nhất vùng Tây Nam Bộ lúc bấy giờ. Câu chuyện về lá bùa phong thủy của gia tộc họ Dương cũng ra đời từ đó và trở thành giai thoại bí ẩn lưu truyền đến ngày nay. Năm 2009, nhà cổ Bình Thủy đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia. Nếu du khách muốn khám phá nét đặc trưng độc đáo của ngôi nhà cổ Bình Thủy này, hãy đến với thành phố Cần Thơ để được tận mắt tận hưởng nhé. Hiện nay nhà cổ Bình Thủy có 2 khung giờ mở cửa đón du khách là sáng từ 8 giờ đến 12 giờ, chiều từ 14 giờ đến 18 giờ. Giá vé vào khám phá là 15.000. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã xem. Hãy đăng ký ủng hộ kênh. Chúc quý vị và các bạn vạn sự như ý, may mắn và hạnh phúc. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những video tiếp theo.